Virus đỏ đang lan tràn rất nhanh đó Neri. Tụi mình đã theo dõi nó qua máy quét ở Oka. Kích thước của nó tăng lên gấp đôi sau mỗi 8 tiếng. Tăng gấp đôi sao? Nghĩa là nếu với tốc độ đó, nó sắp lớn bằng hòn đảo này rồi. Mình sẽ ngăn chặn nó lại ngay sau khi Malakath rời khỏi kim tự tháp. Đó là nếu như ông ta giữ lời hứa. Đương nhiên phải vậy rồi. Vì chính ông ta cũng muốn ngăn chặn virus. Và ông ta biết chỉ có mình mới ngăn được nó với chìa khóa vàng này. Bạn đang nhớ Charlie phải không? Xin chú ý, những nhân sự không quan trọng bao gồm cả những thành viên, học viên dưới 16 tuổi vui lòng tập trung tại sảnh tiếp tân để chuẩn bị sơ tán về đất liền. Malakath và Soshiba đã đồng ý rời khỏi kim tự tháp. Không chỉ họ phải rời đi đâu, mà chúng ta cũng phải sơ tán về đất liền. Không phải là chúng ta, không đời nào. Nhưng mệnh lệnh là mệnh lệnh. Cho nó chính xác đó Cass. Và sẽ có mệnh lệnh bằng văn bản. Nhưng mẹ à, Con không thể nào ở lại đây được đâu. Một khi căn cứ Oka đã trở thành bệ phóng hạt nhân. con thật sự muốn nhấn mạnh rằng con cực kỳ ghét bị gọi là nhân sự không chủ chốt. Cái gì vậy kìa? Nè, không được đụng vào. Đó chính là đồ nổ, hiểu chưa? Cháu làm gì ở đây vậy? Toàn bộ trẻ em phải được sơ tán về đất liền mà. Việc di tản sẽ kéo dài suốt buổi sáng. Nhưng mà cháu lại muốn ở đây hơn. Điều đó là không thể được. Bởi vì nơi này là khu vực cấm. Hãy lên bon và di tản mau. Có nhất thiết là cháu phải đi không? Đừng giỡn mặt với chú nữa. Bao lâu nữa thì mới kích hoạt được đây? Cũng khó nói lắm, chúng ta chỉ mới làm được một nửa công việc. Tới cuối ngày được chứ? Chúng tôi sẽ cố hết sức. Cố hơn nữa đi. Phải làm sao hoàn thành thật sớm nữa. Một vật nhỏ bé như vậy thôi mà lại có sức mạnh khổng lồ. Là tốt hay xấu thì đều sẽ phụ thuộc vào người kiểm soát nó. Đúng vậy đó. Malakath không thể có nó được. Giờ để mình liên lạc với Brett. Mọi thứ đã sẵn sàng rồi chứ? Anh đoán thử coi, tụi em buộc phải sơ tán về đất liền dù muốn hay không. Vậy còn kế hoạch thì sao? Chú Winston sẽ theo dõi. Cass đang giải thích lại cho chú Chú ấy. sẽ liên tục điều khiển máy dò ở khu vực kim tự tháp. Đúng vậy. Hay lắm. Khi nào chắc chắn rằng nhóm Malakath đã rời khỏi kim tự tháp Thì báo ngay cho Jason. tuyệt lắm. Chú ấy nắm được rồi. Tốt lắm, chúc em quay về đất liền vui vẻ. Được rồi, chúc may mắn. Tụi anh đã chuẩn bị xong, giờ chỉ ngồi chờ thôi. Sao hai đứa vẫn chưa thu xếp đồ và đi lên trên kia đi? Tụi cháu chỉ cột lại mấy sợi dây lỏng thôi. Sao mẹ cho Ilona ở lại? Vì bắt buộc thôi. Đặc vụ Hauser nhất định muốn như vậy. Cô ta sẽ giữ Ilona ở lại đây một cách bí mật, hoặc sẽ đưa Ilona về Praxis với tư cách là người ngoài hành tinh dù chúng ta không muốn. Mẹ đã loại Ilona ra khỏi danh sách. Như vậy là đủ rồi. Hãy đi lên trên sảnh tiếp tân mau, luôn cả hai đứa. Đừng có lo gì hết. Chú hứa sẽ quấn và cột thật chắc lại tất cả các sợi dây lỏng với nhau. Mấy cái việc này chú giỏi lắm. Không còn gì phải ở đây nữa. Chúng ta đi thôi. Phải làm gì với con nhỏ đó đây? Bọn ta sẽ rời kim tự tháp như đã thỏa thuận Bera. Cô có thể đi chung với bọn ta, hoặc ở lại đây chờ chị gái của cô. Tùy cô lựa chọn. Tôi sẽ ở lại chờ chị gái của tôi. Tùy cô thôi. Khởi hành nào. Đây là sự sỉ nhục cuối cùng. Phải chạy trốn trong thất bại. Chúng ta không phải bỏ chạy. Chúng ta chỉ là tôn trọng những điều khoản thỏa thuận mà thôi, thưa công chúa. Gửi lời chào của ta tới chị của cô. Cầu chúc cho Neri, chị của cô, có thể mau chóng giải quyết được những vấn đề rắc rối ghê gớm này.
Jason. Dạ chú Winston. Bọn họ đang rời kim tự tháp, không còn nghi ngờ gì nữa. Tuyệt lắm, tụi cháu tới đó đây. Jason, hãy chờ một chút. Dạ. Tất cả chúng ta đều biết rằng Praxis sẽ phóng ngư lôi có chứa đầu đạn hạt nhân bất kỳ lúc nào. Lúc này mà tụi cháu bơi ra chỗ kim tự tháp thì nguy hiểm lắm. Bạn có nghe thấy không? Chú Winston nghĩ chúng ta nên chờ. Cảm ơn chú đã nhắc nhở. Tụi cháu sẽ suy nghĩ lại. Chúng ta phải tới được kim tự tháp trước lúc họ bắn ngư lôi. Mình ra chắc đang đợi ở đó, không phải đưa nó ra ngoài. Bọn họ chắc phải làm sang năm mới xong quá. Hãy bình tĩnh đi Chase. Ngư lôi khoảng chừng 1 tiếng nữa sẽ sẵn sàng thôi. Xin chào, cháu tới đây chào tạm biệt. Tuyệt lắm. Hẹn gặp lại Louis. Chú không thể dùng cách nào đó để gạch tên của cháu ra khỏi danh sách hay sao? Hãy quên đi nhóc. Nhưng chú là Praxis, chú có thể ra lệnh cho chỉ huy base bất cứ lúc nào. Có đúng vậy không? Tại sao cháu lại nghĩ như vậy? Đặc vụ Hauser đã bắt bẻ loại tên Ilona khỏi danh sách, dù cô ta nằm trong tuổi phải di tản. Vậy là virus đỏ đã lan tràn và tàn phá hành tinh đại dương. Và người của hành tinh cháu được khuyên rằng cách duy nhất để trốn tránh nó là di cư tới trái đất. Chính Malakath nói rằng loài người sẽ đánh đuổi người của cháu. Nếu như muốn sống lâu dài ở đây, người của cháu bắt buộc phải chiến đấu với người trái đất và biến họ trở thành nô lệ. Giá như có nhiều người của chúng tôi hiểu được rằng người trái đất không phải là những sinh vật hiếu chiến như Malakath đã nói, thì tốt biết bao nhiêu. Giá như người trái đất tin rằng chúng tôi muốn tới đây trong hòa bình, bởi vì ở trong tim chúng tôi cũng không hề muốn có chiến tranh giống như các Tôi hiểu điều này. Nhưng e là bây giờ đã quá muộn. Đặc vụ Hauser yêu cầu cô và những người bạn hãy ngồi yên tại chỗ. Không ai được đi đâu hết. Anh hãy tới đó dẫn họ lên phòng chỉ huy của tôi đi. Đặc vụ Hauser không những che giấu người ngoài hành tinh có mặt trong căn cứ Oka, mà cô ấy còn thuyết phục chỉ huy B giúp đỡ mình giấu nhẹm chuyện này nữa. Nếu không có cháu thì làm sao mà phát hiện ra? Nè nhóc, chú nói một lần cuối. Anh bạn trẻ này nói rất có lý đó. Tôi thấy dường như là chú nhóc này đã biết rất nhiều chuyện ở Oka, nhiều hơn là cậu biết đó. Đương nhiên rồi, vì cháu có thể đi khắp nơi trong căn cứ để tìm hiểu mà không bị ai ngăn cản hết. Tìm hiểu gì, những chuyện gì? Thí dụ như là chuyện chỉ huy bay đang làm cái gì. Vậy chú có muốn biết hay không? Chuyện này có vẻ như rất hữu ích. Như vậy chứng minh là còn nhiều việc chỉ huy B vẫn chưa nói ra hết. Nhưng phải cần có sự đồng ý của bà cháu. Chuyện đó không thành vấn đề, bà cháu rất là thoải mái. Chuyến di tản cuối cùng sẽ khởi hành từ bon tàu chính trong khoảng 5 phút nữa. Hồ Minh. Dạ có. Jessica. Dạ có. Brett. Dạ có. Cass. Dạ có. Nikos. Dạ có. Tanil. Nếu như em có sáng kiến cuối cùng nào thì giờ là lúc dùng tới đó. Sao em còn không mau tới điểm danh kìa? Em không cần, em sẽ không di tản. Em nói em không đi là sao? Đây là chuyến đi cuối cùng đó. Em đã được phép ở lại đây rồi. Chị không tin em đâu. Chú D à, Louis Danton nói rằng em ấy được phép ở lại đó. Không thể được. Louis, hãy bước vào thang máy mau lên. Chờ gì nữa? Chú kiểm tra lại danh sách coi, chắc tình cháu không có trong đó đâu. Chuyến di tản về đất liền cuối cùng sẽ khởi hành trong 2 phút nữa. Xin chú ý, chuyến di tản về đất liền cuối cùng sẽ khởi hành trong 2 phút nữa. Bây giờ hãy kiểm tra kỹ khắp nơi đi. Sau đó hãy báo cáo lại cho tôi. Helen, tín hiệu hình ảnh lại bị nhiễu nữa. Cô có chắc là phân tích của mình chính xác chứ? Winston, ý anh muốn nói rằng tôi đã bị hư rồi. Lần này tôi mong là như vậy. Sao hai đứa vẫn còn ở đây? Không có thời gian để giải thích đâu chú. Trừ khi chú không muốn thấy tụi cháu. Có chuyện gì vậy? Nãy giờ chú đang theo dõi đường đi của nhóm Malakath và Toshiba từ kim tự tháp, nhưng hình ảnh tín hiệu cứ bị nhiễu hoài. Và Helen sau khi phân tích đã thông báo rằng nhóm Malakath đã cố tình can thiệp vào độ sáng và độ bóng của tín hiệu hình. Thuật ngữ kỹ thuật dùng trong trường hợp này có tên là hiện tượng bóng ma. Hiện tượng bóng ma sao? Như vậy có nghĩa là nhóm Malakath và Toshiba vẫn chưa rời khỏi Và đó. những hình ảnh đó chỉ là ảo ảnh. Như vậy là không ổn rồi. Phải liên lạc ngay với Jason. Chú đã gọi thử rồi nhưng không liên lạc được.
Bây giờ chỉ có thể lý giải rằng do không nắm được thông tin nên họ đã bơi tới kim tự tháp rồi. Cô đã không thông báo gì với tôi hết. Do tôi thật sự không có thời gian. Nhưng cô có thời gian để tìm cách cho cô gái nhỏ này được phép ở lại Oka. Cô biết không, cô có thể bị buộc tội chứa chấp người ngoài hành tinh đó. Họ đã có thể bắt đầu truyền đi những thông tin nguy hiểm. Tôi đề nghị hãy đưa họ về trụ sở chính của chúng ta càng sớm càng tốt. Không cần thiết phải làm như vậy đâu. Sẽ có lợi hơn nhiều khi chúng ta giữ họ ở lại đây để làm con tin. Hãy đưa họ đi và canh chừng thật nghiêm ngặt, chờ cho tới khi có lệnh mới. Chờ một chút đã, ngài Richter. Ở đây là một căn cứ dùng để nghiên cứu biển chứ không phải là một nhà tù. Tôi không cho phép ngài đối xử với khách của chúng tôi như vậy. Tôi xin lỗi cô B, nhưng cô không có quyền chỉ huy ở đây nữa. Người lôi đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Rồi thưa ngài. Tốt. Nhắm vào mục tiêu là chiếc kim tự tháp và chuẩn bị khai hỏa. Không thể được. Hãy đưa họ xuống dưới. Tất cả mọi nhân viên hãy chuẩn bị sẵn sàng. Xin nhắc lại, tất cả mọi nhân viên hãy chuẩn bị sẵn sàng. Mira. Chị Neri. Họ có làm gì em không? Không, em không sao hết. Bọn họ đi hết rồi chứ? Dạ rồi. Tốt lắm. Mà là cách cuối cùng để giữ đúng lời hứa. Chỉ lần này thôi. Mình đi đi. Cảnh báo, ngư lôi sắp sửa được phóng đi. Yêu cầu toàn bộ nhân viên duy trì trạng thái khẩn cấp. Vẫn không thể nào truyền được tín hiệu. Hiện giờ chắc Jason và Neri tới kim tự tháp rồi. Chắc là một hệ thống bảo vệ nào đó đã được kích hoạt rồi. Tức chết được. Anh Jason, có nghe em nói không? Ngư lôi hạt nhân sắp được phóng đi rồi, anh nghe không? Ngư lôi hạt nhân sắp được phóng đi rồi, lập tức ra khỏi kim tự tháp ngay. Anh Jason. Cảnh báo, yêu cầu Anh toàn bộ nhân viên nghe em duy nói trì không? trạng thái khẩn cấp. Tất cả nhân viên hãy chú ý. Bây giờ sẽ là lần thực hiện kiểm tra phóng lần cuối. Lặp lại, bây giờ sẽ là lần thực hiện kiểm tra phóng lần cuối. Tất cả hãy đứng yên tại chỗ. Bắt lấy chúng. Không nói dối. Các ngươi thật đúng là ngu ngốc khi nghĩ ta nói thật. Các người đã đi rồi mà. Chúng tôi đã theo dõi sát các người. Bọn ta chỉ giả vờ đi thôi. Tôi không hiểu. Thật lòng mà nói, với loại công nghệ lạc hậu đó ta cũng không hy vọng gì nhiều. Những thứ mà bạn của các người đã theo dõi và nhìn thấy thực ra chỉ là ảo ảnh. Bọn ta vẫn ở đây đợi các người tới, và hoàn toàn không phải thất vọng. Đã khóa mục tiêu kim tự tháp chưa? Dạ rồi thưa ngài. Bây giờ hãy bắt đầu đếm ngược. Chuẩn bị để phóng ngư lôi. Bắt đầu đếm ngược từ 5 phút về 0 giây. 4 phút 55 giây. 4 phút 50 giây. Ta đã đợi khoảnh khắc này từ rất lâu rồi. Và bây giờ nó đã trở thành hiện thực. Ta là công chúa của các ngươi. Cảnh báo an ninh. Mấy giờ dự báo cho biết chúng ta đã bị nhắm bắn bởi vũ khí hạt nhân. Hãy chuẩn bị chiến đấu. Không được di chuyển. giây. Tôi ra lệnh cho ông hãy dừng tay lại. Cô bây giờ không còn có thể ra lệnh được nữa. Tôi nghĩ có lẽ xuống dưới kia sẽ khiến cho cô thoải mái hơn đó. 3 phút 55 giây. Nếu dám làm ảnh hưởng tới quá trình phóng ngư lôi thì cô cũng có thể sẽ bị giam lại đó. 3 phút 45 giây. Malakat, dù tấn công hay không tấn công, tôi cũng không thể nào thất bại được. Làm ơn đi, tôi đang cần đó. Thưa công chúa, cấu trúc của kim tự tháp sẽ không thể nào chịu nổi vụ nổ được. Chúng ta phải di chuyển xuống sâu hơn. Xuống dưới mau lên.
Nhanh lên Neri. Chúng ta phải đi theo họ. Không được Neri. Đi còn chìa khóa. Bộ bạn muốn chết hả? Ngươi lôi hạt nhân đó ra khỏi đây Chúng thôi. ta đi thôi. Hai đứa sao còn đứng đây vậy? Hình như chị Neri và anh Jason đang ở trong kim tự tháp. 2 phút 35 giây. Helen, có thể dừng đếm ngược được không? Yêu cầu bị từ chối. Tôi không được lập trình để can thiệp vào các hệ thống của Praxis. Tôi rất tiếc thưa chỉ huy. 2 phút 20 giây. 2 phút 15 giây. 2 phút 10 giây. Mình không thể bỏ đi được. Không còn cách nào khác đâu Neri. Đi thôi. Nếu cố gắng có thể được mà Helen, làm ơn đi. Helen, hãy giúp chúng tôi một lần đi mà. Tôi rất tiếc. Tôi không thể can thiệp vào hệ thống của Praxis được. Đừng có nói với chúng tôi là hệ thống của họ cao cấp hơn cô Helen à. Praxis làm thế nào mà có hệ thống phức tạp hơn cô được. Tôi rất tiếc. Helen, hãy nghe tôi nói. Đây là mệnh lệnh can thiệp khẩn cấp của chỉ huy cao nhất. Mã lệnh chỉ huy là số 080. Tôi ra lệnh cho cô hãy bỏ qua hệ thống Praxis ngay lập tức. Tôi sẽ thực hiện mệnh lệnh của chỉ huy. Năm 56, 55, 54, 53. Helen, có chuyện gì xảy ra vậy? Giây sẽ phóng. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Khai hỏa. Phóng đi. Ngươi là đã không phóng. Có chuyện gì vậy? Tuyệt vời. Helen à, cô đúng là một máy tính tuyệt vời. Đúng vậy đó Helen. Cô là máy tính thông minh nhất. Cảm ơn, nhưng tôi không thể nhận điểm thưởng. Tuy không thể nhận điểm thưởng, nhưng cô đã vô hiệu hóa được quả ngư lôi và đã tuân theo mệnh lệnh của chỉ huy thông minh và tài ba. Xin lỗi Winston, điều đó không đúng. Cô nói không đúng có nghĩa là sao vậy? Cô đã can thiệp hay chưa can thiệp vào hệ thống của Praxis vậy hả Helen? Tôi đã can thiệp, nhưng nó không phản ứng lại lệnh của cô, thưa chỉ huy. Vậy cô hãy cho tôi biết chính xác nó tuân theo lệnh của ai. Nó đã tuân theo sự chỉ đạo từ một sức mạnh cao hơn. Sức mạnh cao hơn của ai chứ? Tôi rất tiếc những dữ liệu liên quan hiện giờ chưa thể tìm thấy. kim tự tháp giờ đã thuộc về ta. Đã thuộc chúng ta, thưa công chúa. Nè, Charlie kìa.
chính là Charlie. Mình không thể hiểu được. Mình tưởng nó chết rồi chứ. Mình cũng vậy đó. Chúng ta đã sai rồi. Nhưng nếu nhiễm virus lẽ ra nó phải chết chứ. Nhưng giờ nó chỉ còn sớm. Có chuyện gì vậy? Không lẽ là ngươi Lôi? Không phải vậy đâu. Là do kim tự tháp đã được khởi động rồi. Ta lệnh cho các ngươi hãy bắt đầu làm tan chảy băng ở trên các cực của hành tinh trái đất này. Giờ nhiệt độ ở Nam Cực đã tăng 10 độ và vẫn đang tiếp tục tăng. Quá trình tan chảy đã bắt đầu rồi. Chỉ trong vài ngày nữa, mực nước đại dương trên trái đất sẽ dâng cao tới mức khiến tất cả các sinh vật biển đều phải náo loạn. Nhưng bây giờ ngươi đã có cách nào giải quyết virus ở đại dương chưa? Có chưa? Công chúa cứ bình tĩnh đi. Hãy liên lạc với Garen ở hành tinh đại dương, lệnh cho hắn chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc xâm lược toàn diện. Ta chưa hiểu Malakat. Nếu ngươi đã có cách tiêu diệt loại virus đã hủy hoại hành tinh của chúng ta, thì sao còn phải đi nơi khác chứ? Nếu biết đã có cách chống lại virus, họ sẽ mất hết ý chí và từ bỏ lý tưởng dùng lên. Thần phải nhắc công chúa nhớ rằng nếu họ ở lại đó thì người không có ai để trị gì đâu. Hay công chúa muốn làm kẻ vô dụng? Không phải chứ? Có lẽ hắn ta đã bào chế được thuốc chống virus như đã hứa. Chỉ là hơi mất thời gian thôi. Không đâu. Mình nghĩ là hắn và Sosiba đã dùng sức mạnh của chìa khóa vàng để làm chuyện xấu xa. Mình cảm nhận được. Em cũng cảm thấy vậy nữa. Phải tìm cách ngăn họ lại. Chúng ta không làm được gì đâu, Neri. Chỉ cần nắm được chìa khóa trong tay, họ sẽ có quyền lực kiểm soát toàn bộ trái đất. Mình xin lỗi, mình không nên nói vậy. Thật ra thì mình đang phân vân, không biết là hai người có thể cho mình qua đêm ở đây được không? Ý mình chỉ là để hai người đỡ buồn mà. Nếu như bạn thích thì cứ ở lại đi. Vậy là được hả? Nhìn kìa, Charlie đã khỏe hơn sau khi hết bệnh. Malakat không thể giết được nó. Lần này thì cô tiêu đời rồi, Hauser. Cô dám che giấu người ngoài hành tinh, họ sẽ ném cả cuốn sách vô mặt của cô đó. Shelby à, sự thật là chúng ta sắp sa vào một cuộc chiến tranh hạt nhân đó. Tôi cũng chỉ là làm theo lệnh thôi, cô cũng biết mà. Dĩ nhiên. Nhưng cô thì đã che giấu những thông tin quan trọng, đã vậy còn không chịu tuân thủ mệnh lệnh nữa. Đó mới là một lỗi nghiêm trọng đó. Anh cũng đã mong đợi điều này từ rất lâu, không phải hả? Hai đứa làm gì ở đây vậy? Lẽ ra các cháu phải được sơ tán về đất liền cùng với những người không quan trọng rồi chứ. Nhưng cháu lại nghĩ tụi cháu là người quan trọng ở đây. Tôi muốn rà soát lại từng đường dây một và từng con chip một hết sức kỹ lưỡng.
Tôi muốn biết chính xác vụ phóng hạt nhân bị lỗi ở đâu và do ai gây ra. Tôi vẫn đang chờ báo cáo của cậu đó. Tôi hả? Khoan đã thưa ngài, xém chút nữa tôi đã rớt khóa vũ khí hạt nhân nâng cao rồi mà. Chính cô Hauser mới là chuyên gia thực thụ. Tôi cảm thấy lòng trung thành của đặc vụ Hauser rất đáng nghi ngờ đó. Đúng vậy, nhưng cô ấy hiểu hết những vũ khí hạt nhân nhiều hơn bất kỳ ai. Cô nói sao? Cô bị giam giữ hả? Bộ cô và chú Jake có chuyện gì sao? Gần như là vậy đó. Tại sao chứ? Dì đã từng và đang có những chuyện khiến cô không thể đồng ý với chú ấy được. Cháu biết cô không chỉ xinh đẹp về ngoại hình đâu. Hy vọng đó là một lời khen. Đúng vậy. Chú Jay đúng là đầu đất. Hoặc là đồ gỗ. Sao các cháu lại nghĩ mình quan trọng? Các cháu đang muốn làm gì à? Tụi cháu rất lo lắng cho Ilona và những gì Brazil sẽ làm nếu biết bạn ấy là người ngoài hành tinh. Lý do nghe hay đó. Tụi cháu đang đi kiếm bạn ấy thì vô tình thấy cô đi xuống đó. Nhưng cô e là các cháu đã tới trễ rồi vì Ilona đã bị giám sát. Các cháu không vào được đâu. Không thể sao? Thì ra đó là bí mật của các cháu. Mọi thứ đã được kiểm soát rồi chứ? Rồi thưa ngài. Là Jay đó. Chào. Mọi chuyện sao rồi? Ổn rồi, tôi đang tự suy ngẫm. Tốt. Giám đốc muốn cô xuống dưới kia và suy ngẫm thật kỹ lý do vì sao đầu đạn lại không có nổ đó. Tôi thấy mình đang bị nhốt thì có. Đúng, nhưng đây chỉ là biện pháp chữa cháy cuối cùng thôi. Chuyện đó thì rõ rồi. Ông ta muốn cô xuống dưới đó ngay lập tức. Được rồi, đi thôi. Cũng có thể. Có thể là những người Brazil đã nói đúng đó. Ý em là sao? Có lẽ cách duy nhất để ngăn chặn Malakat chính là phá hủy kim tự tháp. Nhưng phá hủy không thể coi là cách được. Chị em nói đúng đó. Chưa từng có thứ gì đẹp như vậy mà. Và đầy sức mạnh nữa. Ước gì chúng ta có thể tận dụng nó để sửa chữa sai lầm trên trái đất. Hài hước lắm hả? Em chỉ cười vì anh luôn đồng ý với chị Neri thôi. Chị em nói đúng thì anh đồng ý chứ sao? Đối với anh thì chị ấy luôn đúng mà. Thật ra thì hầu hết thôi. Chứ không phải lúc nào cũng đúng đâu. Sao hả? Mình sai lúc nào vậy Jason? Thì ai mà chẳng có lúc sai lầm chứ. Tới giờ đi ngủ rồi. Jason à, có bạn ở đây mình vui lắm. Ngủ ngon nhé. Ngủ ngon Neri. Ngủ ngon nha anh Jason. Em cũng vậy nha. Ai đó? Tụi mình nè, Ilona. Bạn ổn chứ? Mình không sao. Tụi mình đem đồ ăn tới cho bạn nè. Đừng lo, tụi mình sẽ đưa bạn ra khỏi đây. Không. Có cách hay lắm. Tụi mình sẽ đưa bạn qua đường thông gió. Nhưng lỡ họ phát hiện sẽ càng nguy hiểm cho mẹ của mình đó. Còn chuyện virus thì sao? Malakat đã chiếm được kim tự tháp rồi. Ông ta hứa sẽ tìm ra cách tiêu diệt virus. Mình cũng đang nghĩ tới Malakat. Hèn chi nhìn bạn khó chịu như vậy. Nếu Malakat có thể tiêu diệt được virus trên trái đất này, sao ông ta không làm vậy ở hành tinh đại dương của mình chứ? Câu hỏi hay đó Ilona. Phải, ước gì chúng ta có câu trả lời. Chuyện gì xảy ra với mình vậy? Cái này gọi là nước mắt đó Ilona. Bạn đang khóc đó. Mình chưa từng thấy như vậy. Mình không hiểu khóc là gì. Nếu ở trái đất lâu một chút thì bạn sẽ hiểu thôi à. Giống như một truyền thống lâu đời vậy. Đừng lo, trước đây chị Neri cũng không biết khóc. Cái này được lấy từ dưới biển. Ta muốn biết ngươi có giỏi như ngươi nói hay không. Công chúa nghi ngờ thần sao? Không biết ngươi có thể điều khiển kim tự tháp tiêu diệt virus không vậy? Được chứ công chúa. Cũng đã tới lúc rồi. Ta ra lệnh cho kim tự tháp dùng trí tuệ ngàn đời của mình để tiêu diệt thứ sinh vật này.
Hãy tạo ra chất chống virus. Bắt đầu. Công chúa hãy rót cái này xuống biển. Nó sẽ tấn công và phá hủy chất độc. Để rồi coi. Chú e là tin không được tốt rồi. Dạ, những tảng băng đang tan ra như tuyết dưới ánh mặt trời. Chúng ta đang phải chịu đựng hiện tượng nóng lên toàn cầu. Nhiệt độ ở căn cứ đã tăng lên 10 độ rồi. Chà, nếu vậy thì mực nước cũng sẽ dâng lên. Nước đã dâng lên rồi. Những lần đo thủy triều mới nhất đã ghi nhận rằng mực nước hiện đang tăng ở mức trung bình là 2 mét đó. Nghĩa là gì các cháu hiểu chứ? Những hòn đảo, đầm lầy, vùng đất trũng sẽ bị chìm trong nước. Người Praxis cũng biết chứ. Chắc chắn họ sẽ biết. Họ chỉ chưa biết mối liên hệ của việc này với Malakat và Soshiba. Một khi biết được, chắc chắn họ sẽ dồn sức tấn công kim tự tháp cho coi. Tới lúc đó sẽ không chỉ có một đầu đạn cũ đâu. Họ sẽ bắn vô đó mọi thứ mà họ có. Đặc vụ Praxis Selby đang tiếp cận phòng chỉ huy. Nhanh lên, không được để hắn ta nhìn thấy. Cô cần phải tới lậu Gamma đó. Giờ tôi đang bận. Cô phải tới đó bây giờ. Đây là mệnh lệnh. Con đi chung với mẹ. Bình tĩnh đi nhóc à. Cậu không được mời đâu. Không ai có quyền coi thường mẹ tôi. Ông hay ai khác cũng vậy. Mẹ tôi đi đâu, tôi sẽ theo đó. Vậy thì đi thôi. Cho cô ta biết đi. Có vẻ như là vũ khí này đã bị vô hiệu hóa từ xa bằng một thiết bị khá mạnh. Thông tin về tín hiệu này... Tiếp đi. Thông tin về tín hiệu trùng khớp với máy tính Helen 6000 của Oka. Cô thử nghĩ coi có lý do gì để chỉ huy của căn cứ này không bị buộc tội phá hủy tài sản và bị kết tội là phản bội tổ chức. Tôi không cần lý do nào hết. Thực lòng tôi còn cảm thấy rất vui vì sẽ được ra tòa, để có thể nói ra những thông tin xác thực về hoạt động của Praxis ở đây. Cô ta chỉ lớn giọng thôi. Có thể là vậy. Giờ tôi đã bị bắt chưa? Cảm ơn vì đã tín nhiệm tôi. Cô ta sẽ không thoát được đâu thưa sếp. Cậu hãy quên đi Selby. Có thể lập trình lại không? Cô làm lại được chứ? Chỉ khi nào mạch điện điều khiển từ xa được thay thế hoàn toàn thôi. Nhưng mà việc này sẽ mất nhiều ngày đó. Chị Mary, nhìn coi ai kìa. Tới rồi nha. Tên Malakat, hình như bạn đã nói đúng với hắn rồi. Có rất nhiều loại. Không được, Jason. Malakat đã giữ đúng lời hứa. Virus đã bị tiêu diệt hết rồi. Sao bạn biết? Là Charlie. Thật là dễ dàng. Chỉ mất có vài giây thôi. Giờ đây công chúa đã có thể thực hiện quyền lực của một nữ hoàng để trị vì hành tinh này rồi. Còn vượt trội hơn cả Salomon. Bà có quyền lực nhưng lại không đủ sắc bén, không được như hạ thần. Ngươi đã quên mất mình là ai rồi đó. Ta mới là chủ nhân của quyền lực. Ta mới là dòng máu hoàng gia, không phải là ngươi đâu. Dòng máu sẽ dần suy yếu và mất đi. Có lẽ đó cũng chính là vấn đề của hành tinh đại dương. Ở đó người ta coi trọng huyết thống hơn là tư chất cá nhân. Khả năng lãnh đạo không phải bẩm sinh mà là được tạo nên. Thậm chí
tự mình tạo nên. Cái gì? Nghĩa là ngươi đặt mình cao hơn ta sao? Thần chỉ nói lý thuyết thôi thưa công chúa. Đương nhiên thần là người tạo ra phương thuốc diệt virus, nhưng việc đó cũng chỉ là theo lệnh của công chúa mà thôi. Tôi thật sự không biết gì về việc biến đổi khí hậu hết. Tôi khẳng định đó là sự thật. Vệ tinh theo dõi của chúng tôi đã lần ra được những tín hiệu vô cùng mạnh từ chiếc kim tự tháp đó. Mà vệ tinh theo dõi thì không biết nói dối đâu. Những người ngoài hành tinh như cô đều có khả năng tác động tới khí hậu trái đất, có đúng không? Chuyện này thật sự rất khó trả lời. Chỉ cần cô nói có hoặc không là được rồi. Cô sẽ bị giam giữ ở đây cho tới khi nào chịu nói ra. Có chuyện gì xảy ra ở đây vậy? Cô đừng có xía vào. Chúng tôi đang thẩm vấn đối tượng theo đúng thẩm quyền của mình. Đối tượng này chỉ là một cô bé vô tội mà thôi. Hãy mau trả lời đi. Tôi không biết câu trả lời. Cô nên thành thật đi thì hơn. Chỉ có kẻ ngốc mới không nhận ra rằng cô bé đang nói thật. Còn chuyện virus chết người đã thay đổi thì sao đây? Lẽ ra các anh nên tập trung vào việc đó mới phải chứ. Cô có thông tin gì về loại virus đó chứ? Mấy dò của chúng tôi cho thấy chúng đang biến mất. Sao? Mình đã khóa cửa rồi. Helen, chúng tôi muốn nhờ cô cảnh báo khi có người tới đây được không hả? Xin chào Helen, cô có đó không vậy? Có chuyện quan trọng á? Dân, tôi nghe đây Cass. Cô đi đâu vậy? Quanh đây thôi. Cô có lệnh gì? Chúng tôi muốn cô cảnh báo khi mà có người tới gần phòng này thôi. Cô ta sao vậy? Ai biết đâu, hình như là hơi đảng trí. Chúng ta còn có chuyện khác đáng lo hơn nữa nè. Chú đã thu thập số liệu ô nhiễm từ những vùng xung quanh Oka. Sao chú? Quá trình ô nhiễm do virus lạ gây nên đang dần biến mất. Tuyệt. Nhưng bây giờ số liệu lại thay đổi nữa rồi. Virus đang xuất hiện trở lại. Chúng còn mạnh và dai dẳng hơn trước nữa. Cái gì chứ? Bây giờ virus còn mạnh hơn cả sức mạnh của kim tự tháp nữa. Không thể nào như vậy được. Loại virus mà ngươi tạo ra đang thay đổi cấu trúc hóa học kìa. Nhìn đi, loại thuốc của ngươi thật là vô dụng. Hãy đưa cho thần. Nếu virus biến đổi, chúng ta sẽ là dùng kim tự tháp để đánh bại chúng hoàn toàn. Hãy ngăn chặn mọi khả năng biến đổi cấu trúc hóa học và tiêu diệt loại virus này mãi mãi. Bắt đầu. Virus đang biến đổi với tốc độ còn nhanh hơn cả kim tự tháp nữa. Làm lại, làm lại. Làm lại đi. Bây giờ thì ngoài thảm họa do băng tan, chúng ta còn phải đối mặt với cả thủy triều và nguy cơ lũ lụt toàn cầu nữa. Kích thước của virus đã tăng gấp đôi trong vòng 8 tiếng qua. Chúng ta phải tấn công chúng thật mạnh và phải tiến hành ngay bây giờ. Nói máy cho tôi với bà chủ tịch. Rõ thưa sếp. Những nhà khoa học đầu đất đã khiến hồ sơ bị mờ mắt rồi. Bây giờ thì không ai có thể ngăn cản chúng ta được nữa. Chúng ta bị lừa rồi. Malakat và Soshiba không hề có ý định ngăn chặn virus. Chị sẽ tới kim tự tháp để nói chuyện với Malakat. Đừng.
Hắn ta không thèm nghe chị đâu. Sao hắn ta phải hủy diệt cả trái đất và hành tinh đại dương chứ? Điều đó có lợi cho hắn sao? Malakath không có suy nghĩ như một người bình thường. Hắn ta rất hận đời. Hãy tránh xa hắn ra chị Neri. Chị không thể nào khoanh tay đứng nhìn được. Chị ráng mà nói lý lẽ thì hắn sẽ giết chị đó. An toàn vẫn là trên hết mà. Giờ còn nơi nào an toàn chứ? Hãy đảo ngược virus. Lẽ ra ngay từ đầu ngươi nên nói với ta là ngươi không làm được. Nếu như không có ta, ngươi không là gì hết. Nhưng ngươi, lúc nào ta cũng thấy ngươi quá kiêu ngạo và không tôn trọng huyết thống hoàng gia. Im miệng đi, để ta yên. Để yên cho ngươi tạo ra những thứ ghê tởm à? Và ngươi cũng không biết có tác dụng hay không sao? Ta nói biến khỏi đây ngay. Để ta yên. Làm đi, nghe lệnh của ta. Chị Neri. Chị Neri. Bắt nó lại. Khoan đã. Hãy cho tôi biết tại sao không dùng kim tự tháp để ngăn chặn virus chứ. Ông đã hứa rồi mà. Lời nói của ông không có giá trị sao Malakath? Virus chắc chắn sẽ dừng lại khi tôi kêu dừng lại. Vậy thì hãy khiến chúng dừng lại trước khi mọi thứ bị hủy diệt đi. Không. Cô ta là người mang dòng máu hoàng gia. Chúng ta không thể giết cô ta. Người được chọn. Người được chọn chính là công chúa. Cô ta không là gì hết. Giết đi. Nhanh lên. Mất rồi. Nhưng đi đâu? Không có nơi nào để bơi đi đâu. Cô gái Salamon đại dương đã nhiễm độc rồi. Thủy triều đang dâng cao. Sẽ không còn đường nào để thoát thân hết. Chị Neri. Bạn tới chỗ kim tự tháp phải không? Mình phải tới đó. Rồi sao nữa? Em nói đúng. Họ muốn giết chị. Chừng nào bạn mới chịu nghe lời đi. Còn virus thì sao? Malakath không muốn hoặc không thể tiêu diệt chúng. Hắn ta điên rồi. Vậy chúng ta thua rồi. Chưa đâu, Mera. Chưa đâu. Trời nói đúng đó. Bây giờ chúng ta không được tuyệt vọng. Phải. Một khi còn sống thì vẫn còn cơ hội mà. Có lẽ Charlie biết câu trả lời đó.